Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 37, trong lúc cuộc chiến giữa Tô Thiên trưởng lão cùng Kim Ngân nhị lão diễn ra, thì ở gần đó, con hỏa mãng dưới chân tháp lại có dấu hiệu bạo động. Bởi vậy, cuộc chiến giữa đám người Hắc Sắc Vực cùng những vị trưởng lão của Già Nam học viện đã ngay lập tức phải dừng lại. Sau đó, khi toàn bộ nhân thủ đã tụ hợp đầy đủ, Tô Thiên trưởng lão liền dẫn đầu mọi người tiến hành gia cố phong ấn ở bên ngoài tòa tháp. Ở phía xa, chứng kiến chuyện này, Hàn Phong liền ám minh bất động. Mặc dù đây là cơ hội tốt để đánh bại Già Nam học viện, thế nhưng hắn không làm vậy. Điều này cũng bởi hắn muốn các vị trưởng lão cùng dị hỏa tự tiêu hao sức lực, chờ hai bên lưỡng bại câu thương, sau đó hắn sẽ hành động. Tuy vậy, trong lúc Hàn Phong cùng đám cường giả Hắc Sắc Vực đang bàn bạc, thì đột nhiên Phạm Lao bộ dáng chật vật lao tới. Còn Tiêu Viêm, sau khi thấy Phạm Lao đi tới chỗ cường giả Hắc Sắc Vực, anh ấy cũng không truy đuổi nữa, thân hình theo đó cũng đột nhiên dừng lại. Nhìn Hàn Phong và đám người bên cạnh, sát khí cùng sự băng lãnh liền hiện lên trong mắt anh ấy. Tuy nhiên, ngay khi cảm nhận được sát ý của học trò, Dược lão đã ngay lập tức lên tiếng nhắc nhở Tiêu Viêm, trừ khi tấn giai đấu vương, bằng không, tốt nhất không nên cùng tên kia xảy ra va chạm. Nghe thế vậy, Tiêu Viêm liền quay đầu nhìn về phía tòa tháp hiện tại, một tấn giai đấu vương, cách nhanh nhất với anh ấy chỉ có thôn phệ dị hỏa kia mà thôi. Còn các vị trưởng lão, sau khi phong ấn xuất hiện những vết nứt, tất cả mọi người vẫn đang cố gắng tiến hành gia cố cho trận pháp. Tuy nhiên, ở phía dưới, con hỏa mãng thì không cam chịu như vậy. Lúc này, lấy cái đầu rắn chắc, nó liên tục húc vào phong ấn khiến phong ấn kia ngày càng rạn nứt. Và rốt cuộc, sau một hồi sức lực, cuối cùng, dưới một đòn công kích tới từ hỏa mãng, phong ấn cũng bị vỡ tan, con hỏa mãng một lần nữa lại đi ra bên ngoài. Sau đó, lấy thân thể khổng lồ bao quanh tòa tháp, nó liền gầm lên tiếng thét chói tai khiến những người xung quanh cũng phải khiếp sợ. Thế nhưng, ngay sau khi thoát ra khỏi phong ấn, nó vẫn chưa trốn đi mà liền hướng ánh mắt thâm độc về phía Hàn Phong và Tiêu Viêm với vẻ thèm thuồng. Cuối cùng, sau một hồi bắt động, nó liền hướng về phía Hàn Phong và đám cường giả Hắc Sắc Vực bắt đầu công kích. Chứng kiến dị hỏa mạnh mẽ đang lao tới, Phạm Lao sắc mặt tái nhợt. Ngay lập tức, hắn ta liền cáo từ và bỏ chạy về nơi xa. Còn đám người kia, bọn họ cũng có chút chần chừ. Tuy nhiên, sau khi được Hàn Phong hứa sẽ luyện chế đan dược và trả công hậu hĩnh, bọn họ rốt cuộc cũng ở lại. Bởi vậy, cuộc chiến với dị hỏa cũng liền bắt đầu. Trong không trung, từng đòn công kích đủ màu sắc cũng liền xuất hiện và tấn công về phía hỏa mãng. Thế nhưng, con hỏa mãng kia vô cùng mạnh mẽ, trong miệng của nó, hỏa diễm cũng liên tục phun ra tấn công lại đám người kia, khiến bọn họ cũng phải chống đỡ hết sức vất vả. Có thể nói, chiến đấu lúc này là vô cùng quyết liệt. Tới cuối cùng, trong tay Hàn Phong, hai thanh hải diễm kích tỏa ra hơi thở cuồng bạo cũng liền xuất hiện. Sau đó, một kích khổng lồ sau một hồi sức lực liền phóng thẳng về phía con hỏa mãng khổng lồ kia và tấn công nó. Và đáp lại, hỏa diễm trong miệng con hỏa mãng kia cũng liền hóa thành một ngọn lửa khổng lồ liền phóng thẳng về phía hải diễm kích. Trong khoảnh khắc hỏa diễm cùng với chiến kích va chạm, một vụ nổ với năng lượng khủng bố bạo phát đã làm nơi đây rung động kịch liệt. Cũng bởi vậy, kình phong bạo nộ đã làm Hàn Phong bị chấn bay lùi lại. Đến khi tỉnh táo lại, hắn ta giật mình phát hiện mình đã bị hỏa diễm nóng cháy bao quanh, còn đồng đội cùng con hỏa mãng kia, bọn họ không biết đã trốn đi đâu mất. Cuối cùng, khi Hàn Phong đầu óc quay cuồng, bất chợt cái đuôi khổng lồ đã đập bay hắn xuống mặt đất, thân thể cũng bị thương không nhẹ. Thế nhưng, sau một đập đó, nó không có tấn công Hàn Phong tiếp mà liền quay đầu lại. Sau đó, nó liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm và bắt đầu truy đuổi. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm có chút ngơ ngác, phải đến khi thanh âm Dược lão vang lên hô bỏ chạy, anh ấy mới kịp tỉnh táo lại. Ngay lập tức quay đầu, Tiêu Viêm liền phóng thẳng đi chạy thoát khỏi sự truy đuổi của hỏa mãng. Trong không trung, cái miệng của con hỏa mãng cũng liên tục đớp tới khiến Tiêu Viêm phải chạy trốn hết sức vất vả. Không những thế, từ trong miệng nó, hỏa diễm cũng liên tục phun ra khiến Tiêu Viêm né tránh còn muốn mệt hơn. Ở phía dưới, mọi người chứng kiến chuyện này có chút hồi hộp. Thật không ngờ, Tiêu Viêm lại có thể đối đầu với con hỏa mãng khổng lồ kia. Còn Tiêu Viêm, sau một hồi chạy trốn, được Dược lão nhắc nhở và chỉ điểm, anh ấy rốt cuộc cũng tìm được điểm yếu của hỏa mãng. Sau đó, ngưng tụ hỏa diễm hóa thành một cây thương sắc nhọn, Tiêu Viêm liền phóng người lên không trung và mặt đối mặt với con hỏa mãng. Cuối cùng, cầm cây thương sắc nhọn trong tay, Tiêu Viêm liền lao vào trong biển lửa và cầm nó phóng thẳng về phía dưới miệng của con hỏa mãng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng rít dài vang lên, hiển nhiên hỏa mãng đã bị thương nặng. Bởi vậy, bản thể của nó cũng liền thấp thoáng ẩn hiện. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm đang ngay lập tức phóng tới hòng đoạt lấy dị hỏa. Đến đây thì hết tập 38/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại!